phiền ai đó ghé đây, mượn bờ vai mỗi ngày. Lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời, chuyện tôi muốn nói đây về những ngày đắng cay, những giấc mơ không thành, những giọt nước mắt tự tình lúc không giờ. Tình dục giống như rửa mặt, chỉ là thứ bạn làm vì bạn phải làm. Tình dục không có tình yêu hoàn toàn ngớ ngẩn. Tình dục đi theo tình yêu, không bao giờ vượt qua được cả. Giờ em dậy rồi hả? Chị định đắp cái mền cho em ngủ, làm chị vô phòng ngủ chị ngủ luôn. Thôi em ngủ ngon quá. Ngủ ngon mà để make up y chang vậy luôn á hả? Em muốn là khi mà em thức dậy là em vẫn phải còn sương sương vậy thôi. Ê mà em có cái triệu chứng ngộ lắm nha. Sao vậy? Tức là thấy cái gì em là em nằm em ngủ sẽ lai luôn á. Cái đó là bị là hội chứng sợ á chị. Hội chứng Em sợ sợ gì? phải thức lắm. Là kiểu ngại quá. Cái được nhiều người ta nói chuyện với em vài câu cái người ta muốn bưng em lên giường liền à. Ủa? Cứ muốn thức cùng em thôi. Ủa em? Cái tại vì em sợ người ta bưng em lên giường Cho nên là em thấy cái giường là em đi ngủ. cái em qua nhà chị chơi để vô chương trình tự tình đọc thư cho độc giả, cái em thấy cái giường em ngủ, cái em không nói chuyện với chị luôn. Ủa em? Cái gì vậy Phước? Ủa chị? Không, cái đó là sợ chị phải hiểu cho nỗi sợ của em. Tại vì chị cũng rất là thích năng lượng của em nha. Giống như chị xem á, cái chương trình mà Cười Xuyên Việt thì chị nói trời ơi, gì mà dễ thương quá vậy. Tại sao mà cứ mỗi lần ở bên cạnh cô này chắc là lúc nào cũng sẽ cười, bên cạnh bạn này chắc lúc nào cũng sẽ vui. Rồi trình độ tiếng Anh siêu cấp, tức là mọi thứ đều tốt đẹp nhất. Thì chị thấy cô gái này thú vị đó, nhưng mà chắc chắn là cũng có rất là nhiều chàng trai để ý đúng không? Dạ, trời nhiều lắm. Nhìn em tật vậy thôi chứ nhiều người mê em lắm. Em rất là khiêm tốn đó. Dạ. Giờ sao kể chị nghe đi. Kiểu em thì nói chung là em cũng dễ tính chứ không phải là em khó. Cái chuyện mà ngủ nghỉ với em thì nó cũng đơn giản lắm. Là ngủ hay nghỉ? Tại vì nghỉ thôi là không có ngủ. Nghỉ thức đi. Nghỉ xíu rồi thức, rồi nghỉ tiếp, rồi thức xíu nữa. Ôi, tôi đang nghe gì thế này? Giống như chương trình 18 cộng quá vậy. Rồi sao để chị ngồi vững lại chị nghe vụ này hấp dẫn nè. Vậy em cũng là người cởi mở lắm đúng không? Dạ em thoải mái, tại vì nó không có, em cảm giác nó không quyết định được nhiều về cái chuyện tình cảm. Đối với chị có cảm giác rằng chúng ta sẽ chia thành hai phe. Dạ. Một phe tạm gọi á là luôn luôn trân trọng những kỷ niệm đầu tiên, như là một cái dấu ấn của cô và Dương Quá vậy đó, một cái dấu son biến mất hầu như biến mất luôn, nên phải chọn đúng người. Còn cái đối tượng còn lại thì mình nghĩ rằng là tất cả những sự kết nối đều rất là quan trọng. Thật ra một cái nắm tay cũng quan trọng, hoặc là một lần mình lên giường thì cũng giống như là một cái nắm tay. Nếu như mà nó chán thì nó cũng thua một cái nắm tay. Mà nếu một cái nắm tay, một nụ hôn nó sâu sắc thì nó còn hơn cả một lần lên giường. Không phải là mình xem nhẹ chuyện lên giường, chỉ là mình xem nặng sự kết nối. Dạ đúng. Nên mình không có quan trọng hóa, cũng chẳng lưu luyến gì. Vậy thì hôm nay em sẽ gặp một phe đối nghịch. Là chị. Không, chị không có đối nghịch, chị là trung lập. Dạ. Phe đối nghịch ở đây là những cái cảm xúc rối bời của một bạn nữ. Đây, cái lá thư này chị đã để sẵn cho em. Em cảm giác giống bạn em quá. Bạn em là bạn thân hả? Không, bạn em bình thường. Bạn có một cái người yêu đầu tiên thì hai người không dám hôn nhau luôn. Là chỉ kiểu là hào hứng lắm thì nắm tay một cái thôi. Thì tụi em về phòng thì tụi em cũng nói là sao kỳ vậy, là phải khi mà mình cảm thấy là ấy thì mình hôn đi, rồi này kia nọ luôn, chứ đợi cái gì nữa. Tới đi, bánh xác đi. Thì là lúc đó em nói bạn vậy. Thì bạn mới nói với em là không, bạn muốn giữ cái nụ hôn đầu tiên của bạn và cái lần đầu tiên của bạn cho cái người sẽ kết hôn. Chị cũng không lạ về chuyện này, tại ví dụ trợ lý chị 5 người đi, là hết 2-3 người á, bây giờ vẫn còn zin em ạ. Em thấy lạ đó. Dạ, nhưng mà vấn đề ở đây là bạn không phải là cái người nhút nhát nha. Là những người rất là hấp dẫn, có tài năng, rất là duyên dáng. Nhưng mà cái lý do y chang như bạn em luôn, là họ muốn giữ lại cho những gì thật xứng đáng. Họ không muốn bị thất vọng, họ không muốn bị vụn vỡ vì một ký ức nào đó nó làm dơ bẩn
cái mà bạn cho là tình yêu thuần khiết. Dạ. Nên hôm nay chúng ta thử xem coi là hai cái quan điểm đó nó có điểm chung không, hay là rõ ràng là mình không thể khuyên họ và họ cũng không thể khuyên mình điều gì. Dạ. Em chào chị Trinh và chương trình. Gần đây em hay theo dõi Tự Tình lúc 0 giờ của chị. Em từng xúc động khi nghe một vài lá thư từ những người bạn gửi chị, vì em thấy bản thân em trong câu chuyện đó. Em không biết là chị có đọc được lá thư này không. Em cũng không biết giải bày vấn đề này với ai. Em và người yêu của em quen nhau trong mùa dịch được 4 tháng rồi chị ạ. Nhưng do anh ấy khá là bận rộn về công việc nên số lần hẹn hò của tụi em ít hơn cả số lần anh ấy công tác. Cũng vì vậy mà tụi em khác với các cặp đôi bình thường, rất là ít khi gặp nhau, chưa từng cùng nhau xem phim, đi dạo, hay là chỉ đơn giản một cái ôm thật lâu. Anh ấy hay vừa cười, nửa đùa nửa thật, nói với em là hai đứa mình yêu nhau giống như thời của ba mẹ mình vậy, trong sáng hồn nhiên ha. Em cũng thấy vui và an tâm vì điều đó. Tuy nhiên, thời gian gần đây do công việc nên anh ấy thường mất liên lạc nhiều ngày. Vì sợ em buồn nên ấy cũng muốn dành thời gian cho em nhiều hơn để em không phải tủi thân. Cũng do hai đứa không gặp nhau 1 tháng nên nhu cầu muốn gần gũi sẽ nhiều hơn bình thường. Lúc đầu anh ấy có ngỏ ý muốn, nhưng em nói là chưa có sẵn sàng. Anh cũng tôn trọng em và anh cũng bảo là không muốn em suy nghĩ nhiều nếu hai đứa trải qua chuyện đó. Nhưng đến hôm nay em không hiểu sao là để bản thân mình mất tỉnh táo như vậy. Bản thân em không phải là dạng con gái quá cổ hủ về chuyện đó, nhưng em muốn trải qua cùng với người thật sự xứng đáng. Chữ xứng đáng lại xuất hiện ha. Anh ấy lớn tuổi hơn em rất nhiều. Đặc biệt là anh ấy rất tốt với em và gia đình em. Và cũng nhiều lần ảnh tính chuyện tương lai hai đứa nữa. Chỉ là em nghĩ nếu một người đàn ông muốn lấy vợ, họ có chọn một người quá dễ dãi về chuyện đó không? Em trước giờ không dám tính chuyện tương lai vì em từng trải qua 2 mối tình đổ vỡ. Bởi vậy nên em dự định là ổn định sự nghiệp vài năm thì em mới nghĩ đến chuyện lập gia đình. Nên tụi em đến giai đoạn thân mật hơn khi chỉ mới quen vài tháng. Em thấy khá nhanh và em đang rất là bối rối. Em thấy rất thất vọng về bản thân trước giờ luôn làm trái với quan điểm của mình. Bạn kết thúc lá thư ở đây. Không có một cái câu hỏi nào, cũng không có tâm sự gì thêm. Chỉ là câu nói em rất thất vọng về bản thân, trước giờ luôn làm trái với quan điểm của mình. Em có bao giờ thất vọng về bản thân, muốn cái điều này nhưng em lại làm ngược lại không? Em ít lắm. Em ít khi nào, nhưng mà nó chỉ vài lần thôi mà liên quan tới công việc của em nhiều hơn là trong chuyện tình cảm. Nhưng mà trong chuyện tình cảm của bạn này á thì em thấy bạn thực ra không nên thất vọng đâu. Tại vì trong đó em có thấy một cái ý là liệu là con trai hay đàn ông người ta có thích con gái dễ dãi hay không, hay là có đánh giá không á. Người ta không có quyền đánh giá mình. Sao không? Mỗi người có một cái quan điểm sống của họ, đúng không? Dạ. Giống như có người thích hình xăm, nhưng có người có quyền nói mấy người có hình xăm không có đàng hoàng. Dạ. Thì mình không có cái quyền chỉnh sửa cái ký ức Dạ. của họ, bởi vì họ đã từng trải qua những cái điều không có hay khi mà gặp gỡ những người có hình xăm thì sao, đúng không? Dạ. Em có nghĩ là đàn ông họ cũng đúng trong một quan điểm nào đó? Họ đúng là tại vì em nghĩ là họ bị một cái vết thương cũ, xong rồi nó làm ảnh hưởng tới hiện tại. Người đàn ông như vậy thì họ hơi không có đủ cứng rắn á, để phân biệt cái đâu là chuyện cũ, cái đâu là chuyện mới. Tại vì người mới đâu chắc là gặp lại những cái vấn đề của người cũ, nhưng mà người ta cứ áp đặt cái tư duy cũ lên người mới thì rất tội người mới. Tại vì người mới người ta đâu có biết gì đâu, trừ khi anh chia sẻ. Thì rồi anh tự nhiên anh áp đặt cái đó lên cái người kia. Tự nhiên anh nói bạn gái cũ của anh xăm mình và bạn gái cũ anh phản bội anh. Vì bây giờ anh nhìn tất cả các cô gái xăm mình thì anh đều nghĩ tới chuyện phản bội. Thì quá tội những cô gái xăm mình chung thủy ngoài kia. Cái này gọi là chấp niệm phải không? Dạ. Nhưng mà có khi nào lần đầu tiên sẽ mang đến cái sự lúng túng, nên đôi khi có những người gu của họ không phải là lần đầu tiên mà là người có nhiều trải nghiệm không? Có. Người yêu cũ của em. Wow. Người yêu cũ của em tụi em quen nhau cũng lâu. Ảnh là người nước ngoài, có nghĩa là quen nhau được thời gian A đi, thì nó trải qua tới giai đoạn mà A1 rồi tụi em vẫn chưa ngủ với nhau. Thí dụ em cụ thể luôn, tới A1 là khoảng, chị đoán nha, 6 tháng. Dạ cỡ đó luôn á, tầm 6 tháng 7 tháng gì đó, là chỉ có nằm vậy. Nhưng thôi. có make out không, như kiểu là ôm rồi vuốt chỉ có xong cái link thôi, là ok. ôm nựng rồi đi ngủ. Và em vẫn cảm thấy vui với chuyện đó luôn. Và cái lần đầu tiên ảnh hỏi em là can I kiss you? Kiss môi hả? Dạ đúng, là ảnh hỏi. Sau cái lần hỏi đó thì tụi em mới ABCDZ với nhau. Thì ảnh nói là ảnh cảm giác em còn non nớt quá và ảnh không hào hứng lắm với cái chuyện non nớt đó của em. Khoan, mà lúc đó em có non nớt thiệt không? Lúc đó em non thiệt. Là em chưa có làm gì luôn á hả?
lúc trước em có làm sương sương trước đó rồi, nhưng mà không có rành kiểu kiểu là lúc mới chớm nở á chị. Vậy là mình cũng non thiệt chứ không phải là giả bộ. Dạ, kiểu còn vụng về lắm. Thì sau một quá trình đào tạo, được tôi luyện, tự học hỏi thì em đỡ hơn, em có phát triển. rồi là ảnh đọc được cái điều đó không? Tức là sau đó Dạ, là phải ảnh tự nhận học. ra, ảnh nhận ra được cái chuyện đó. Mình đào chút xíu nè, là ảnh đang tôn trọng cái sự non nớt thuần khiết đó, Dạ. hay là ảnh đang sợ là sẽ không đủ cái tự tin để có thể hóa giải cái sự lọng cộng đó? Em nghĩ chắc với một quá. Tại vì mỗi lần mà sau khi những cái chuyện đó, tụi em đều có một cái kêu là conversation after sex, là lúc nào cũng vậy hết. Thì tụi em cảm giác giống như là mình không phải là cái máy. Thì đợt trước em có đọc một cuốn sách, đó là người ta nói là phụ nữ sau khi quan hệ á, thì người ta có hai cảm giác. Một là người ta cảm giác được yêu, hai là người ta cảm giác người ta là cái máy để mà cái người khác người ta giải tỏa những cái ức chế của mình á, những cái năng lượng trong người mình ra, những cái nhu cầu á. Thì đa phần khi mà em ngủ với ảnh á, thì em đều có cảm giác là be loved, được yêu hơn là cái máy. Là dựa vào những cái chạm đúng không? Dạ. Tức là những cái sự trân trọng hoặc là phản hồi. Dạ. Thí dụ em có thích không? Em có cảm thấy ấm áp không? Dạ. Anh có làm đau em không? Chẳng hạn đúng không? Rất là dễ thương. Chúc mừng em nha. Tại vì có thể là những cái cảm xúc đầu tiên từ cái non nớt đến giai đoạn em tự học hỏi á, cái khúc giữa nó ngọt. Nên cái tiềm thức của mình đối với cái chuyện sex hay chuyện lên giường đó nó là cái gì đó nó không có đến nỗi xấu, nó an toàn. Dạ. Vậy lỡ thí dụ cái đoạn giữa đó nha, gặp một người thật sự coi mình là cái máy thì sao? Em nghĩ là có bị gãy đổ tiềm thức không? Em nghĩ chắc có. Tại vì em không thích mình coi người khác là cái máy, hoặc là người khác coi mình là cái máy. Như vậy là bị tổn thương lắm chị. Không phải là thời gian bao lâu để mà mình có thể ngủ với một người, ngắn hay dài em nghĩ không quan trọng. Quan trọng là mình thấy sẵn sàng thôi. Dạ. Dạ. Đây có phải là câu trả lời cho bạn gái trong lá thư không? Bạn chưa sẵn sàng và bạn đang cố gắng để please, để làm hài lòng, để chiều chuộng cái người mà bạn nghĩ rằng nếu mà không cho là mất ảnh. Chị thì có một cái nhìn nó trung lập hơn trong cái chuyện này nha. Tại vì á, chị cũng đã từng là một người rất là trống rỗng. Người ta gọi á, là người khác ái á. Có nghĩa là em luôn cảm thấy rằng em không có được an toàn khi em ở một mình. Và em rất cần một ai đó ở bên cạnh em, ôm cũng được, nấu ăn cùng cũng được, ngủ cùng càng tốt. Và cái chuyện tình dục nó chỉ nằm trong cái khoảng đó, để là một trong những cái hoạt động nó bằng nhau, nó bằng nấu ăn, nó bằng ngồi xem phim chung, nó bằng những cái hoạt động tương tự. Thậm chí cái hoạt động mà trên giường đó nó còn không có tạo cho mình cảm giác an toàn và ấm áp và lấp đầy bằng hoạt động nấu ăn và đi dạo nữa cơ. Đã thân mật nhất rồi mà mình vẫn còn cảm thấy xa cách quá. Chắc là không phải người này. Cái mình đổi người. Và cứ liên tục như vậy, giống như một cái ly mà không có đáy vậy đó. Nó cứ chảy ra hết tất cả những cái tình cảm, những cái niềm tin tưởng. Sau đó mình kết luận tình yêu không thú vị, đàn ông có tốt, họ chỉ muốn ngủ với mình thôi. Em đã bao giờ thấy cái trường hợp này chưa? Cái giai đoạn đó em bị cô đơn và em mới chia tay, thì cái bạn nó xuất hiện, thì bạn nó tấn công em rất là nhiều. Thì hồi đầu rất là sợ, nhưng mà sau đó em vẫn nghĩ là thôi, mình nghĩ mình nên cho mình một cơ hội. Thì tụi em thử ngủ với nhau. Em thử ngủ với nhau. Em không có cảm xúc luôn. Em cảm giác là nó chán lắm. Nó như là em ăn một cái tô phở không ngon vậy á. Nói thiếu cái gì mà em có giờ em nhìn lại em có biết nó thiếu gì không? Thiếu tình cảm chị. Nó thiếu tình cảm ở phía em á. Đâm ra em cảm thấy cái chuyện đó giống như là em đang tập cardio buổi tối vậy á. Chứ không có giống như là em đang enjoy một cái gì đó nó thú vị trong cuộc sống em. Em cảm thấy cái chuyện đó là một là sẽ làm mình yêu nhau hơn, hai là mình hiểu rõ đối phương với mình như thế nào, và ba là nhận ra được cái chuyện là mình có thương người đó hay không. Vậy em nghĩ sao nếu chị kết luận một cách cục súc rằng là tình dục cũng không hơn một bài tập chống đẩy? Đúng, em thấy cái đó hợp lý luôn á. Bạn gái nên hiểu vấn đề là nó không nằm ở chuyện là ngủ hay là không ngủ. Cái vấn đề là ở tâm hồn bạn á, ở cái bên trong bạn á, là bạn có thực sự muốn như vậy không? Và bạn có thực sự là muốn cùng cái người đàn ông đó làm cái chuyện đó để hai người cùng hạnh phúc hay không? Hay là chỉ muốn là làm cái đó để cho cái người đó vui, để đừng bỏ mình thôi, thì nó quá uổng một lần như vậy. Vậy là cái tâm thế làm cái đó vì ai? Là vì mình hay là vì người ta? Mà em thấy bạn không có nhắc gì nhiều tới bản thân mình hay là như thế nào á. Kiểu cảm giác là bạn cố gắng vì anh này rất là nhiều. Nhưng mà thực ra cái chuyện cố gắng trong tình yêu nó cũng tốt, để làm mình tốt hơn, để làm mối quan hệ của hai đứa tốt hơn. Nhưng mà nếu mà vẫn quay về vấn đề tình dục để thỏa mãn người kia,
Thì thôi hơi tiếc bạn ơi. Trong cái cuốn sách màu hồng á, để trên đó chị Trắc Tí Miêu giới thiệu cho chị cái quyển Vòng tay học trò đó, em có thể cầm giống màu áo của em đó, em thấy không? Toàn bộ cái câu chuyện tình dục này nè nói về một cô giáo tên là Trâm. Dạ. Và có những cái rung động với cậu học trò tên là Duy Minh, học lớp 11. Dạ. Đã từng là một cái quyển sách gây bàn cãi rất là nhiều của năm 1966, là cái thời điểm mà cái quyển sách này phát hành, đến đây mới vừa được tái bản lại, của nhà văn Nguyễn Thị Hoàng. Thì chị thấy là có phải rằng mọi người đã xem tình dục như là một thứ gì đó rất tội lỗi nếu nó được gắn kết với những đối tượng không phù hợp hay không? Kiểu học trò thích giáo viên thích học trò, hay là kể cả em xin lỗi nếu mà có đụng chạm, thực ra là nếu như mà xét mối quan hệ á thì nó cũng hơi sai, nhưng mà xét về tình cảm nó không sai. Cái mà đúng sai ở đây á Phước, chị nghĩ rằng là chúng ta đều chung một quan điểm đó. Mình không gọi đúng hay là sai, mà cái suy nghĩ nó sai, chứ không phải cái cảm xúc nó sai. Đúng không? Rõ ràng em, ví dụ em với chị có thể rung động với nhau ngay lúc này, nhưng thôi cái cảm xúc này đẹp mình giữ lại thôi, chứ mình không có tiến xa hơn. Vậy là mình có cảm xúc mình thật, mình là con người yêu thương con người, và những cảm xúc đẹp mình quý mến nhau. Nhưng mình cái suy nghĩ nó không cho phép đi tiếp được nữa, thì cái suy nghĩ sẽ là cái đúng hoặc là cái sai, chứ không phải cảm xúc đúng sai. Còn cái lá thư này bạn đang đổ 100% bạn sai. Hồi đó em có đọc một cái câu là hoàn cảnh thay đổi con người thay đổi, cho nên là không sao đâu, tùy cơ ứng biến. Tùy cơ ứng biến. Thì vấn đề là em thì là một người quan trọng cảm xúc của em lắm. Em như mấy đứa nít vô tri vậy đó. Em thích là phải có, em thích cái bánh đó phải có cái bánh đó, em thích cái áo đó phải có cái áo đó, mà em thích liền là phải có liền. Thì là nếu không có liền em phải bực bội với mọi người, em không có vui. Rồi em bực em cũng dễ thương quá nè. Em không có vui, mà em bực em cáu gắt, em hét, thì lúc đó là em không control được cái cảm xúc của em, cho nên em cứ để nó thoát ra một cách tùy tiện. Thì đúng là nó sai thiệt chị. Tức là nuông chiều cảm xúc không sai, nhưng mà mình không kiểm soát cái sự nuông chiều đó thì quá sai. Giờ đỡ rồi. Thì em nghĩ bạn cũng nên nuông chiều bản thân mình chút xíu. Em thì là quá, còn em nghĩ là bạn thiếu. Vậy là bạn đã qua rồi, bạn đã trải nghiệm rồi, bạn không có hạnh phúc lắm. Chị nghĩ vậy nên bạn mới viết một lá thư như thế này. Cái lúc mà bạn quyết định nhắm mắt đưa chân á, là bạn chưa sẵn sàng, cho nên mới có cảm giác là hơi hối hận và hơi dằn vặt á. Cảm giác này có thể quy thành tội lỗi không? Không, đâu có tội. Tội lỗi về bản thân mình đã có một cái nội quy như vậy đó, mà mình tự phá luôn. Giống như mình bảo là không được ăn sau 9 giờ tối, mà cứ thấy cái bánh đó là ăn thì mình mập. Vậy là đó cảm giác dằn vặt tội lỗi á. Không, mình hãy quy ra một cái điều tích cực là mình hơi nuông chiều cảm xúc của mình chút xíu. Nhưng với bạn này là hơi nuông chiều cảm xúc người kia chút xíu. Bạn nghĩ cho người ta trước khi bạn nghĩ cho mình. Thôi cũng được đi, cũng là một người có tấm lòng tốt. Thôi giờ chuyện gì qua cũng qua rồi, lên giường thì cũng lỡ lên rồi, cái gì mất cũng đã mất rồi. Coi như là một bản nháp. Nhưng mà cái mà còn lại vụ nháp xé dục vô thùng rác được. Nhưng hình như là cái sự vụn vỡ của bạn á, nó bị xé miếng rồi. Giống như chị nói, em may ơi là may, vì em non nớt lúc đầu, nhưng mà em gặp một cái người rất là tôn trọng em. Và dù cho sau này cái chuyện nó có tệ thế nào đi chăng nữa, thì em cũng vẫn có cái trải nghiệm ban đầu nó an toàn, có cái nền tốt rồi. Còn bây giờ bạn đã có một cái nền rất là bấp bênh. Có lẽ sau này lỡ mà một người chồng thật sự tới, một cái người đàn ông thật sự yêu bạn tới, chỉ cần ngỏ ý là ngủ nha, thì là bạn sẽ đông cứng người lại, như kiểu là ô tệ quá, bad trip, cảm giác kinh khủng lại đến rồi. Nếu như bạn cứ để nó là một cái cục đá ở trong cái tâm hồn bạn về cái vấn đề đó, thì khi mà người ta chạm tới cục đá đó, bạn đều cảm thấy đau. Còn nếu như bạn quyết định là bạn sẽ chịu đau một lần, bạn móc cục đá đó ra. Em nghĩ thôi nha, cái này nhiều khi nó hơi thoải mái quá. Tức là mình cứ coi cái chuyện tình dục nó là một cái hoạt động bình thường như những hoạt động vui chơi khác. Ví dụ như xem phim, đọc sách, đi nhà sách cùng nhau, đi dạo, dắt chó đi chơi, ví dụ vậy. Khi nào mình tìm thấy một người phù hợp với trò chơi này thì mình chơi cùng. Còn không thì thôi. Thì mình sẽ dần dần cảm thấy cái chuyện đó nó đơn giản như vậy thôi. Nó chỉ là khi mình sẵn sàng và khi mình gặp một người cho mình cảm giác sẵn sàng. Thực ra em nghĩ nó đơn giản như vậy đó. Chỉ có 2 chữ mà em vừa nhắc đến thôi, chị nghĩ đã an ủi bạn rất nhiều trong lá thư này. Em có biết là 2 chữ gì không? Đơn giản. Hãy nghĩ mọi thứ thật đơn giản, và con người sẽ đơn giản với bao nhiêu. Khi họ đói thì họ ăn, họ thích thì họ xin. Em thích hũ nến của em xin chị cho em được không? Xin thì chị giận thì chị nói, hoặc là chị cảm thấy chị có lỗi thì chị xin lỗi, chị thấy vui thì chị cảm ơn. Nếu như mọi thứ nó có thể dễ dàng chia sẻ với nhau, bạn ấy có thể ngồi trước mặt ảnh mà nói rằng là em không có thoải mái vì cái kỷ niệm vừa rồi. Liệu anh có thể giúp em
thay đổi suy nghĩ hoặc là hàn gắn không? Tại vì chỉ có cái người gây ra vết thương đó mới giải quyết được, là vết thương tâm lý mà mới giải quyết được, để xem thật sự cái lời phản hồi của người đàn ông đó như thế nào, có thật sự trưởng thành, có thật sự bao dung, có thật sự che chở không, hay cũng là một người tham ái, thèm dục, hay là một cái người chỉ muốn thêm một cái chiến tích trong một bộ sưu tập các cô gái còn trên của anh ta. Tất cả sẽ rõ ràng nếu mình nói chuyện với nhau, và xa hơn nữa là mình thấy được hành động. Liệu có tiếp tục xoa dịu cái vết thương đó, xây dựng xây đắp cùng nhau hay không, bù đắp bằng những kỷ niệm đẹp hơn, ấm áp hơn ở trên giường. Trong một mối quan hệ mình nên hỏi người ta là có thoải mái không, dạo gần đây khi đi với mình có thoải mái không. Nó như mình đi nặng mụn vậy đó. Bây giờ cái mụn đó nó vừa lên, nó chín mùi thì phải nặng nó luôn. Nếu mà để nó già mà tới khi mà lấy ra thì nó sẽ thành sẹo lỗ, mà để lấp cái lỗ thì rất đau đớn và rất nhiều thời gian, và cần rất nhiều thời gian để chữa lành cái lỗ đó. Em là một người đi chữa sẹo rồi nè chị. Cái đợt đó em bị cháy rạ và em bị hoại tử cái da mặt em luôn. Rồi làm thì sao để mình chữa thật sự chứ không phải là đắp vô? Là nó có một cái phương pháp gọi là tách đáy phá sẹo. Tức là cái vết sẹo càng lâu thì cái đáy của nó càng cứng. Mà khi cái đáy nó cứng, nó không có cho những cái lớp da mới nó trồi lên. Ví dụ như là collagen hay cái gì tự thân không đắp đầy lại được. Đúng, nó không trồi lên đây được, nó cứ bị cản. Thì cũng giống như mình vậy, nếu mình cứ ngoan cố mình giữ cái này, nó cứ bị cản. Nó không cho những cái chuyện tình cảm mới, nó không cho cảm xúc mới, nó không cho mình một cái cơ hội mới. Thì bắt buộc mình phải tách đáy. Có nghĩa là khoét cái đáy mà phải lấy một cây kim cái lỗ, đâm sâu vô, tách. Tại vì nó tầng lớp giống như mỗi ngày trôi qua nó cứ nặng nề thêm như vậy đó. Thì mình phải tách từng lớp một. Tiếp theo cái khi mà chọt kim vô tách lên á là kêu là dập thành, dập cho cái thành nó bể đi. Rồi đâu dữ vậy? Tức là giống như có cái máy cán vậy đó chị, cái máy cán mà có đinh vậy đó. Nó cán xung quanh cái thẹo đó để cho mọi thứ nó vỡ ra, mình có thể đau đớn lúc đó. Nhưng mà khi mọi thứ nó da mới mình nó mọc lên, collagen mới nó tái tạo lên, cái da mình nó bắt đầu nó bằng hết với nhau, nhưng nó sẽ bị đỏ, sẽ bị ngứa. Thì cũng giống như khi mà mình mới chữa xong một cái vết thương lòng, mình cũng hơi e dè, mình sợ nắng, sợ nước tương, sợ thịt bò, sợ rau muống, sợ bắp, sợ nếp. Thì sau khi mình trải qua hết những cái đó rồi thì nó sẽ lại bằng phẳng như xưa, mà nhiều khi nó còn đẹp hơn xưa nữa. Da em là biết nè, đó quay cận, bling bling. Đây là một làn da đã từng có rất nhiều những tổn thương, nhưng sau khi phá thành, đập thành, chích kim và chăm sóc một cách kỹ lưỡng nâng niu, mọi thứ vẫn ổn. Cuộc sống của em gái cũng sẽ như vậy thôi. Quan trọng là chúng ta thừa nhận mình đang có những cái vết thương để mình tìm cách mình bảo vệ và chữa trị cho nó phù hợp, chấp nhận để bước tiếp. Còn bây giờ chị sẽ cho một món quà vì những cái dịp rất là dễ thương mà em đã dành tặng cho chị hôm nay. Đoán xem. Nến. Ủa sao biết? Em Tại có cái em... hiệu không? Thôi vậy em cũng muốn mở ra thử xem coi là chị tặng em thành phố nào không? Tại vì hãng này có nhiều thành phố lắm, không chỉ có London đâu, có Paris, có Sài Gòn, vân vân. Em thích đèn cài lắm, em thích nến lắm. Mà đó là nước nào? Dạ Đức. Đức hả? Để coi có châu Âu này không? Trời ơi, có Đức cho em tặng London với Paris rồi đó. Thôi đừng như vậy. London hên quá, hai cái đường London. Sao vậy? Em sợ Đức lắm. Giận. Tại vì hồi đó mấy đứa tụi em cưới nhau á, nhưng mà ảnh ngỏ lời cưới, nhưng mà em còn quá nhiều dự định. Lúc đó em muốn làm diễn viên, và lúc đó thì em chỉ mới đang học trong trường đại học thôi, và giấc mơ của em chưa thành hiện thực. Em nghĩ nếu em đi Đức thì em sẽ không được đi diễn, cho nên em chia tay. Buồn mà cô vẫn cười và kể về câu chuyện này. Em cảm thấy rất là của chúng tôi. Em chọn đúng. Màu đen nè, của những sự u ám, của sương mù bao quanh, của những ngày giá lạnh. Màu đỏ của Giáng sinh, của những chiếc vớ màu đỏ, của những cái bốt điện thoại người ta kết nối với nhau. Giống như con người của em vậy đó. Có đen thì cũng có đỏ, có xui cũng có hên. Đúng không? Có buồn cũng có vui, vì mình xứng đáng. Nên em mà đốt cái nến này buổi tối á, chị mong là em cũng sẽ có những thành công rực rỡ, nhưng đôi khi cũng có những lúc mà mình cần lắng lại để nhớ về những cái gì đã qua, nó sẽ là chất liệu đi tiếp. Cảm ơn em đã đến với Tự Tình. Cảm ơn em. Mà em thử coi có thơm không? Sweet, thơm quá, ngọt ngào quá. Rồi cảm ơn em. Vậy em có tặng lại quà gì cho chị không? Em tặng chị bộ đồ bộ nha. Tí nữa em ra thay đồ cởi tặng chị bộ đồ bộ luôn. Chị đi ngủ mặc đồ. Thôi bây giờ mình tặng bài hát đi. Ok. Trời ơi, chị gan quá. Chị có viết một cái bài riêng cho bạn, một cái bài thơ về cái chuyện ngủ nghê này riêng cho bạn, nên là chị phải đợi giọng của em cất lên chị đọc ở phần giữa. Không, chị thấy em diễn hài rồi, chị thấy em đọc tiếng Anh rồi, nhưng mà chị chưa có nghe em hát. Chị coi phim kinh dị chưa?
Thôi em đừng có nói vậy, khán giả sợ nói đó. vậy đó. Ai mà thực ra là với những khán giả mà xem chương trình Tự Tầm Lúc Không Giờ á, Gu mặn hả? gu mặn và chưa có trải nghiệm về Âm nhạc kinh dị trong âm nhạc á, thì mời mọi người hãy đến với chương trình của chị Trinh và em hôm nay Ok. để mình thưởng thức là vừa có chiêu chiêu mà vừa có rùng rợn nha mọi người. Ok, và bây giờ sẽ là bài hát riêng của Ngọc Phước dành tặng cho bạn gái trong bức thư nhé. Con nhiều hát nhiều em ha. Dẫu đã biết người không yêu nhớ, dẫu đã biết tình không như mơ, thế sao còn buồn, thế sao còn hy vọng nhiều. Dẫu đã biết càng yêu càng đau, dẫu đã biết người chẳng về đâu, thế sao còn chờ, thế sao còn mong ngày sau. Yêu là không toan tính gì, yêu là cho ta cho hết đi. Nhưng vì sao nhận toàn dối lừa, chỉ toàn là nỗi xót xa. Trách người vội cách xa nơi ta trách người vội bước quên câu thề, trách người chạy theo lời si mê, ta trách tình mình sao đau đớn thế. Giá ngày đâu đừng nói câu thương nhau, giá ngày đâu trái tim không lỗi nhịp, giá ngày đâu không mơ mộng xa xôi. Có lẽ chuyện mình nay đã khác rồi. Em vẫn thích gặp anh chốn đông người, anh thì muốn hẹn hò nơi phòng ngủ. Rốt cuộc thì yêu bao nhiêu cho đủ, thì ra ta chẳng khác một trò cười. Yêu là khi ta vẫn nhớ một người, nhưng dứt khoát không bao giờ quay lại. Sáng suốt khi ta biết mình trống trải, vẫn buông tay tắt máy chẳng trả lời. Em biết là ta chỉ thổn thức thôi, khi máy bận người gọi ngay kẻ khác. Khôn ngoan là khi biết mình trúng đạn, nằm dưỡng thương hay tìm gặp kẻ thù. Tháng 10 về ca ngợi một mùa thu, sao em thấy lòng mình đông sớm thế? Người ta khuyên em cứ yêu mặc kệ, khi đêm về em sẽ thấy tự sai. Dũng cảm là khi ta dám chẳng cần ai, ngay giây phút ta mong người ở lại. Chẳng cần nhiều một cái đầu thông thái, chỉ cần em tự hỏi đủ đau chưa. Yêu là không toan tính gì, yêu là cho ta cho hết đi. Nhưng vì sao nhận toàn dối lừa, nhận lại toàn nỗi xót xa. Trách người vội cách xa nơi ta trách người vội bước quên câu thề, trách người chạy theo lời si mê, ta trách tình mình sao đau đớn thế. Giá ngày đâu đừng nói câu thương nhau, giá ngày đâu trái tim không lỗi nhịp, giá ngày đâu không mơ mộng xa xôi. Có lẽ chuyện mình nay đã khác rồi. Yeah, đó là lần đầu tiên Ngọc Phước hát nha. Em muốn chết luôn rồi người.